The Nam Khan River and nature of the Phu Sung High Mountain is not only great for Long Lan Village, the primeval, untouched and abundant forests all around the year. These abundant natural resources are significant to sustain the material and spiritual life of human. They are special in forming and nurturing the exclusive cultural values which reflects fully martial spirit, not easily change. Further, they endow villagers with very special products no way have, including vegetables. In the course of existence, amongst many options, the Hmong in Long Lan finally found a way to get rid of poverty, striving to enrich themselves from the native vegetable varieties. Cũng giống như con người nơi đây, cây sao lóng lanh có một cuộc sống hòa quyện đến tận cùng với thiên nhiên. Just like the people here, vegetables in Long Lan have their lives harmonious with nature, growing from soil in the Phu Sung Mountain, year-round covered by cloud and moisture. The vegetable of Long Lan are grown without care, irrigation and fertilizer, but growing very fast. They drink the dew and absorb the essence of heaven and earth. These vegetables are fresh and extraordinarily delicious. In the era of industrial civilization, while people are too boring with the high hybrid productivity, the vegetables of Long Lan really become a specialty due to their own pristine. So far, in the Luang Prabang market, the vegetables of Long Lan have become a valuable brand. It will be pity for those who had arrived in the famous tourism city that do not have a chance to taste these fresh vegetables. Not only having value in the market, from the advantages of the quality, the vegetables of Long Lan were broadcasted in the Luang Prabang TV via a 17-minute documentary film as a local specialty. To have that well known, like villagers, the vegetables of Long Lan had suffered many disadvantages, up and down, that is about the road. With more than 40 kilometers from Long Lan to Luang Prabang, a ramp is not too far for a man, but with vegetables, it is a not simple journey. The elder in Long Lan said, in the past, they used to sell their vegetables by small bundles. Each bundle has 1 to 2 stalks of vegetables. So, they had to sell 15 bundles of vegetables to earn 1,000 kip. It very much takes time, but so little. After some time, they made larger bundles. Each bundle is approximately 1 kilogram. By this way, they could sell bigger amount, but villagers were still disadvantaged because they were unable to decide the prices. Everything depends on the buyers. As a producer, head of a clan and respected by whole community, Elder Zang has so concerned about the situation which the vegetables of his community have to go to the market silently, hardly and so slowly. Trước đây người Mông tại vùng này thu nhập chủ yếu nhờ vào việc trồng thuốc viện, nhưng suốt mấy chục năm chúng tôi vẫn nghèo khổ. Sau khi chấm dứt trồng cây thuốc viện, chúng tôi chuyển sang trồng rau. Rau của chúng tôi trồng trong điều kiện tự nhiên, không cần tưới, không cần phân bón, mà vẫn phát triển tốt, cây rau hoàn toàn sạch. Tuy nhiên, thời gian đầu, bản chúng tôi rất khó khăn để đưa cây rau ra cung cấp cho thị trường, mặc dù biết thị trường rất ưa chuộng loại rau này. Bởi lúc đó chúng tôi còn nghèo, điều kiện vận chuyển thô sơ, sức người, sức vật đều có hạn. Điều đó khiến tôi rất trăn trở. Mặc dù trong thời gian đầu, điều kiện còn khó khăn như vậy, nhưng nguồn sản phẩm trời cho của người dân Lóng Lăn đã sớm được thị trường tiếp nhận, dù là bằng cách thu mua đầy cảm tính. Although in the beginning, with such difficult conditions, the nature-given products of Long Lan were soon recognized the market.
Lan đã tự hài lòng với điều đó. Either via feeling buying or dependence on fortune, this initially created a significant source of income for Longland villagers. For a long time, Longland villagers are proud of and happy with this. Most of them did not know clearly the true value of their vegetables in the market, as well the differences that they have lost for the middlemen. Every day, villagers had to incline a dozen of kilometers to carry a few of vegetables. Growers only earned an amount of money less than a fraction of the profits of traders. Also, there are others difficult factors such as bad weather and fluctuation of the market. Labor investments of the villagers and values of vegetables seem to be forgotten in their homeland. Seeing that situation, after many nights agonizing over thinking, elders in Longland has come together to discuss on how their efforts are appreciated, how their vegetables are sold with the right values. Finally, the answer is to find ways for Longland village to sell their products directly in the Luang Prabang market. Elderly in Longland brought their thinking to discuss with staffs of Chesh Lao program, those who have long become friends of Longland villagers. The original ideas may seem very childish, ridiculous. In fact, it is a breakthrough in both thinking and action of the people here. Nhưng thực sự, đó chính là một bước đột phá cả về tư duy lẫn hành động của người dân nơi đây. Trong thời kỳ mới bỏ cây thuốc viện, người dân lóng lăn về làm vườn rau, vừng và làm nương. Sau một thời gian thấy rằng làm nương và vừng thì tốn kém diện tích và công lao động, nên sau đó mọi người chỉ làm rau. Gia đình tôi đến nay cũng không làm nương nữa, chỉ làm rau bán là thừa tiền mua gạo ăn rồi. Thông thường 3 ngày tôi ra hái rau một lần, mỗi lần hái khoảng từ 100 đến 200 kg. Với sự phát triển của rau trong bản, những người bán buôn ngày càng ép giá, nên chúng tôi mới bàn đến việc mua xe để tự đi bán rau. Ban đầu chúng tôi đã bàn đến phương án là cả bản góp tiền mua xe chung, nhưng sau thấy phương án này có thể gây mất đoàn kết và hiểu lầm, không tin cậy lẫn nhau, nên tiếp tục chuyển sang phương án vay tiền dự án để mua xe. Nhưng rồi phương án này cũng không được đánh giá cao, nên chúng tôi quyết định làm theo phương án thứ ba là gia đình nào có khả năng mua xe và lái thì tự mua, sau đó cả bản sẽ bán rau cho gia đình đó. Phương án này được nhiều người ủng hộ hơn và gia đình ông Say Khư Giang là gia đình mua xe đầu tiên. From reality to thinking, it is dare to think, is a step in the development process of forming a community entrepreneur. However, from dare to think to dare to act, from thinking into reality, getting the reality better are not simply as development, but a real breakthrough. As the pioneer in Longland to buy a truck for selling vegetables, action of Mr. Sekhu Zang not only comes from profits, but in a people angle, this aims to ensure a fare for famers. A behavior has a meaning of positioning the bravery and responsibility of a community entrepreneur. Đầu tiên chúng tôi bán rau cho những người bán buôn ở Luang Pha Bang. Họ lên tận bản mua rau. Về sau chúng tôi dần tìm hiểu và biết được là mình đang bị ép giá. Như vậy chỉ có cách là chúng tôi phải tự có xe để vận chuyển rau của mình đi bán thì mới có thể giải quyết được vấn đề này. Cuối cùng gia đình tôi đã quyết định mua xe. Trước khi mua xe tôi thực sự lo ngại vì bản thân mình không biết gì về buôn bán. Nhưng sau một thời gian tự làm, tự tìm hiểu, tôi đã biết nhiều hơn về buôn bán và vận chuyển hàng hóa. Từ đó tạo được nhiều thu nhập cho gia đình mà trước đó chúng tôi không có được. Việc trồng rau, bán rau đã làm cho cuộc sống của chúng tôi có sự thay đổi rất nhiều. Bây giờ người Mông Lóng Lăn chúng tôi không phá rừng làm nương nữa, chỉ trồng rau để bán thôi, cũng đã thừa ăn rồi.
Nhiều gì chứ? Thôi em cọc lấu luôn đó. Từ khi gia đình của bác xây Khư Giang mua được xe, coi như là bản chúng tôi đã có xe ô tô rồi, rất tiện lợi cho việc tiêu thụ rau của bản, tiết kiệm được nhiều thời gian và tự chủ động được mọi việc, không phụ thuộc vào xe bên ngoài nữa. Chúng tôi đi bán rau xong cũng không phải ngủ qua đêm tại thành phố nữa, bán xong tối lại về nhà ngủ ở nhà. Bán rau cho bác xây Khư Giang hay cho người trong bản cũng rất thuận lợi, giá cả cân đo sòng phẳng. Nhiều khi rau của tôi ít, tôi cũng chỉ gửi cho nhà bác đi bán hộ, không cần mình phải tự đi, tiết kiệm được thời gian để làm được nhiều việc khác nữa. Và một trong những One of the most easily indicator recognized when assessing the community entrepreneur is the impact. sau khi chiếc xe của ông Sai Khư After the truck of Mr. Sekou Zang bringing results not only for his family, for villagers, and more than that his position of the Mongin in Longland and society. Then, villagers in Longland began to follow him. So, the property of Elder Sekou Zang is still just only a truck, but the capital of community entrepreneur is very much larger, as Longland now has more trucks like one of this man. đã có thêm những chiếc xe khác như chiếc xe của người thanh niên này. Ban đầu vào bản này mua rau là những người buôn bán ở thành phố. Sau khi bác Xây Khư Giang mua được xe, chúng tôi đã hạn chế được việc phải phụ thuộc vào xe bên ngoài, vừa không chủ động được lại vừa bị ép giá. Tôi thấy bác Xây Khư Giang mua được xe rất tiện cho việc mua bán rau và có lợi nhuận nhiều hơn so với trước đây. Tôi quyết định học tập bác, tôi cũng đi mua xe và chiếc xe này đã giúp gia đình tôi rất nhiều trong việc vận chuyển. Từ đó thu nhập của gia đình tôi cũng khá hơn. Action of elders in Longland not only bring economic benefits to producers, the legitimate rights of consumers, opening up new ways of thinking and acting for people in the mental behaviors, dare to think and dare to do. They are community entrepreneurs. They have also brought a positive impact on the thinking and behavior of officials at all levels. Before determined decisions and creativity of villagers, to support them to approach to the market, district and provincial authorities provided Longland a place for selling vegetables in the city. From here, vegetables of Longland are now carving out a niche in most markets in Luang Prabang. Truyền thống canh tác của người Mông ở Lóng Lăn là làm nương luân canh. Trước đây, việc trồng thuốc viện đã làm cho cuộc sống của người dân nghèo, thiếu ăn. Vì vậy, huyện, tỉnh dựa vào chính sách của nhà nước mới khuyến khích người dân chuyển sang trồng trọt các loại cây có khả năng tạo thành hàng hóa để thoát nghèo. Đầu tiên, huyện tạo điều kiện cho cán bộ chuyên môn về nông lâm nghiệp cùng với dự án Chess Lào nên hỗ trợ tư vấn cho người dân. Đến năm 2001, toàn bản Lóng Lăn đã bỏ hoàn toàn cây thuốc viện và làm nương luân canh để quay sang trồng rau làm hàng hóa. Với đặc điểm của khí hậu ở đây, mỗi năm họ có thể trồng và bán rau được trong thời gian hơn 9 tháng. Từ khi chuyển sang trồng rau, cuộc sống của người dân Lóng Lăn đã được cải thiện lên rất nhiều. Họ đã có thu nhập đều trong suốt thời gian 9 tháng, cả năm không bị thiếu ăn. Những gia đình trước đây từng là gia đình nghèo ở Lóng Lăn thì giờ đã đủ ăn, các gia đình đã đủ ăn thì giờ trở thành giàu có. Chứng kiến cuộc sống của người dân thay đổi, rừng được bảo vệ nhờ cây rau, huyện và tỉnh mới tin tưởng giao cho bản một phần đất ở trong thành phố để làm nơi giao lưu buôn bán, giới thiệu sản phẩm rau của mình. Trong những ngày đầu, người dân quyết định tự đem rau xuống bán ở thành phố. Với cách làm này, cho đến nay, rau sạch Lóng Lăn đã trở thành thương hiệu được biết đến rộng rãi đối với người dân thành phố Luang Prabang. Hiện nay, rau Lóng Lăn không đủ để mang đến bán tại cửa hàng nữa, mà chỉ đủ để tiêu thụ tại bản và các chợ rau đầu mối.
So, from idyllic little vegetables, villagers in Longlan have begun to stabilize their life, enough food, become wealthy while still protecting well forests. Vegetables also contributed to the people of Longlan way of thinking, to know how to do business, so as to assert their position in society. From vegetables, the Hmong in Longlan are not only carving out a niche in the market to make a fair trade, but also from here they began to walk a long way and more firmly on the path of peace integration with other communities. One of them island Muong Ga village in Luong Prabang city. At the present, many families in Longlan, in addition to their house still kept in the village, bought more land, built more houses in Luang Prabang city. Traditionally, they still gather together to form Muong as the second Hmong community. This is a good condition for younger generations of Longlan to easier access to learning opportunities and striving. It could be said that all of the above are started from the liquid milk of Longlan. The vegetables of Longlan still on day emerged to catch the drops of dew from the sky of the Fu Sung. Villagers of Longlan are daily diligent on the farm, but the position of them and vegetable have really changed. This just likes the door opening, the light and breath of fresh air rushing into the bright, not just only by the look of the house, forests or faces of villagers in Longlan. It is also a change from the way you think, the behavior of each individual and whole community, in which Mr. Seku Zang along with other village elders, the community entrepreneurs in Longlan are the ones who have to turn loose the latch of the door by ways of thinking and simple action but very meaningful. nhưng đầy ý nghĩa của mình.